and is evident in our people's recovery after post-war events, success in resettling in new foreign lands, and overcoming the most recent unprecedented pandemic that has taken millions of lives. Through it all, our community continues to stand strong and tall with the never-ending hope of building a better and brighter future for later generations. Thưa quý vị, để mở đầu chương trình, chúng tôi xin gửi tới quý vị một màn trình diễn rất đặc biệt, kết hợp các nghệ sĩ từ nhiều thế hệ khác nhau và là sự pha trộn tài tình và dẫn dắt của nghệ sĩ nổi danh quốc tế cùng trên sân khấu này để hòa ca và nói lên tình yêu đất nước, một nền văn hóa phong phú và nguồn cội dũng cảm của chúng ta. Our first act of the afternoon comes from a talented group of performers. Christopher Hồng Lâm will be performing on the monochord with accompaniment by Vang An Ba. Also performing will be the Oka chorus. You'll notice that all of our performers vary in age and are of different generations with very different lived experiences. But what unites them is their love and appreciation of their shared Vietnamese culture and heritage. Bài hát tình ca sau đây được sáng tác bởi nhạc sĩ Phạm Duy, viết vào năm 1953, ngay sau khi đất nước bị chia cắt. Qua bài hát này, tác giả muốn bày tỏ cảm xúc yêu quê hương, yêu đất nước dọc bờ biển xanh, núi non hùng vĩ, những con sông dài, quyện mình quanh các đồng lúa xanh tươi. What you'll hear next is a song with the title Love Song, written and composed by Nguời Pham. This song was written in 1953, before the country of Vietnam was divided in 1954. The lyrics express the singer's feelings of love for the country of Vietnam, its people, its music, and its history. The composer shares his appreciation for his native Vietnamese language, the physical features of his homeland, its high mountains, long rivers, and green rice fields. He also expresses his love for the people, whether it's the heroes of the past or the future, or the mothers who work all day taking care of their families, or the farmers who have labored on the land for centuries, working tirelessly and relentlessly. So please, everyone, give a warm round of applause for our first performers of the afternoon, Christopher Hồng Lâm, Vang An Ba, and the Oka Chorus.
quý vị vừa thưởng thức tiếng đàn bầu tuyệt vời của Christopher Lâm Hùng, đệm nhạc dương cầm bởi cô Võ Văn Ánh và nhóm hợp xướng Âu Cơ mà chúng tôi vừa giới thiệu vừa rồi. Và sau đây, chúng tôi xin phép Mỹ Linh có đôi lời cảm ơn tới các mạnh thường quân đã giúp đỡ cho chúng tôi thực hiện chương trình ngày hôm nay. At this time, we'd like to take a moment to recognize and thank the organizations and individuals who made today's event possible with their funding and ongoing commitment to support local community performers and artists. We'd like to thank the Zellerbach Foundation, the William Hewlett Foundation, the Wallace Alexander Gerbaud Foundation, the California Arts Council, the San Francisco Arts Commission, the National Endowment for the Arts, Viet Vùng Vinh, Bao Mõ, and Viet Today. We'd also like to take a moment to acknowledge Ms. Thu Nguyen for dressing many of today's performers, and Mr. Christopher De Winter, for his behind-the-scenes work today. Xin chân thành cảm ơn. Và sau đây chúng tôi xin mời cô Tô Lệ Hằng là giám đốc điều hành của Trung tâm Văn hóa Âu Cơ và Âu Cơ Productions sẽ lên sân khấu này để có đôi lời gửi lời tới quý vị ạ. Mời cô. Today's show also could not have happened without the tireless efforts of Ms. Hang Lê Tho, the Executive Director of the Âu Cơ Vietnamese Cultural Center. Ms. Tho would now like to say a few words. Wow, I'm staying in the center of my two lovely MC. You look so beautiful. Thank you so much for you both here today. On behalf of Âu Cơ Vietnamese Culture Center and Âu Cơ Productions, it is my honor to welcome you to the thi ca Sử Việt number 9, the Vietnamese Arts and History. After a prolonged pandemic, for the first time, back in person theater performance. I hope this would be our kickstart for connecting the community together to restore, to preserve our Vietnamese American history and culture. For over 36 years, Âu Cơ Center has provided a volunteer-based Vietnamese language and cultural education. And over the past 13 years, it has presented a cultural arts performance, and that's bring together talented Vietnamese and local Bay Area artists with the goal to nurture passionate young performers. Every year, we strive to present a piece of history by showcasing a variety of artists from the diasporas who tell their stories through performance. This year, Vietnamese Arts and History Show proudly present the Vietnamese resilience. Thân chào quý khán giả, đại diện cho Trung tâm Văn hóa Âu Cơ và Âu Cơ Production. Tôi rất hân hạnh một lần nữa hoan nghênh và chào đón quý vị đến với chương trình thi ca và Sử Việt lần thứ 9. Đây cũng là lần đầu tiên trở lại sau đại dịch kéo dài. Chúng tôi hy vọng đây sẽ là bước khởi đầu cho việc kết nối cộng đồng với nhau để duy trì và bảo tồn lịch sử và văn hóa của người Việt tại hải ngoại. Trong 36 năm qua, Trung tâm Âu Cơ cùng với các anh chị em thiện nguyện viên tiếp tục duy trì công việc dạy ngôn ngữ và bảo tồn văn hóa Việt Nam. Song song trong 15 năm qua, Trung tâm cũng duy trì và phát huy văn hóa và nghệ thuật Việt Nam bằng cách phối hợp với các nghệ sĩ gốc Việt và các nghệ sĩ tài năng trong vùng vịnh San Francisco với mục tiêu hỗ trợ và phát triển những tài năng trẻ tại hải ngoại. Mỗi năm, chúng tôi chọn một chủ đề lịch sử và những mẫu chuyện của người lưu vong để các nghệ sĩ kể lại cho khán giả thông qua phần trình diễn nghệ thuật của họ. Chương trình thi ca và Sử Việt năm nay trân trọng giới thiệu chủ đề lòng kiên trì của người Việt. Buổi trình diễn hôm nay quý vị sẽ thấy với sự tham gia trên 30 nghệ sĩ và nhạc sĩ cùng với sự hợp tác cộng tác của các anh chị em trong cộng đồng trên 40 thiện nguyện viên.
Sau đây cũng xin kính chúc quý vị có một buổi thưởng nhạc vui vẻ và cùng chúng tôi xem lại hành trình về lòng kiên trì của người Việt Nam. Today, you will see more than 30 performers on stage. This event has been made possible by the work of over 40 community volunteers. Our community effort has brought all of you to this wonderful place, and many for the first time. Thank you for joining us. Stay back and enjoy the show and the museum. Thank you. Chân thành cảm ơn. The last but not least, I would like to say Happy Memorial Weekend. Thank you. Thank you, Ms. Tho, and thank you for your continued dedication to increasing the visibility of the Vietnamese community and culture. All right. So for those of you in the audience who are newer to the Vietnamese arts, we'd like to introduce you to a special genre of music and theatrical performance called Cải Lương, which is modern Vietnamese folk opera. Vietnamese folk opera is very unique in its musicality. Cải Lương originated in southern Vietnam in the early 20th century, and it became an increasingly popular form of theater in the 1930s up to the 1980s. These theatrical performances incorporate both normal spoken dialogue along with a special type of vocal singing, and is also accompanied by theatrical movements and gestures. Thematically, Vietnamese folk operas are centered around Vietnamese moral values, family and social relationships, and romantic love. They also usually take place in either a historical setting or are set in modern times. In historical pieces, the performers are usually dressed in elaborate, colorful costumes. The story will be based on a Vietnamese legend or historical tale. Hà Vi xin được giải thích một chút về tiếng Việt. Là chương trình tiếp theo thì chúng tôi xin được giới thiệu nhóm Sử Việt Folklore. Nhóm được thành lập bởi sự hợp tác giữa các nghệ sĩ trẻ của Trung tâm Văn hóa Âu Cơ và các nghệ sĩ cộng đồng để thể hiện dòng nhạc truyền thống Việt Nam rất phổ biến và được yêu thích bởi những người sống dọc theo miền sông Mekong và các vùng khác nữa. Đó chính là ca cổ cải lương. Các nghệ sĩ này không ngừng nghiên cứu, hoàn thiện và bảo tồn cách ca và diễn cải lương. Our next performers are from the Viet folklore group, and they'll be performing a piece called The Indomitable Spirit of Vietnam. As a little bit of background, Vietnamese mythology believes that the Vietnamese people are descendants of a dragon named Lac Long Quang and a fairy named Âu Cơ. The song praises the indomitable spirit and bravery of the children and descendants of the dragon and the fairy. So many of the individuals named in the song are heroes and heroines who have waged battle against foreign invaders and fought those who tried to suppress and destroy the Vietnamese people and its culture. While not all the battles may have been won, the Vietnamese people will always continue to fight for their country and their independence. Everyone, please give a warm welcome to Khoi Nguyen and Kim Chi. dũng hùng thiên, ngàn năm lưu danh sự sanh. Mẹ Âu Cơ bố Lạc Long Quân cùng trăm con xây cơ đồ.
sông tiếng gương thiên giữ nước. Chúa sông núi ngàn xưa đến hải ngàn sao nguyên vẹn ca sơn hà. Xa rời
mà dạt vào nghĩa nhân. Trời nắng sáng đẹp vô ngần, sáng danh con cháu vua hùng ngàn năm. Chiều tây sương áo vàng dây, rừng thiên tách son thề ước. Thành Thăng Long mãi còn bao la, thời gian qua thấm quay hùng. Nhà Nam ta đến với trời bao la, tuy nhiên thiên thư còn đó, dành bao phen chiếc phía chung tâm can, đất nước quán cường hồn dậy gấp qua. Sông Hà cùng Kiên ơi, ngàn sao cháu con đi đón nhau. Sông lớn và đàn giang ơi, đuổi thầy bao quân sắp lớn. Người chung tay dựng xây lớp son sơn hà, cho đến ngàn năm ta, ngàn năm ngút cao hồn Kiên, cho đến ngàn năm sau rạng ngời áo Kiên Nam. Thưa quý vị, đó chính là trích đoạn cải lương Hào khí Việt Nam do nhóm sử Việt Folklore trình diễn. Và sau đây trong lúc chờ đợi màn trình diễn tiếp theo được set up rất công phu, chúng tôi có một trò chơi để thử thách quý vị. Mỹ Linh và Hà Vi sẽ đưa ra các câu hỏi và quý vị sẽ hỏi quý vị đoán. Nếu ai đoán trúng thì sẽ được nhận lì xì. Chúng tôi có cô Hiếu Nguyễn sẽ trợ giúp để đưa cái lì xì đấy tới tận tay của khán giả. So right now, while we wait for the stage to be prepared for the next act, we'd like to test the trivia knowledge of our audience members and ask you a few questions. If you have the right answer, we have red envelopes as a prize. By any chance, could we raise the audience lights a little bit, the house lights a little bit, just so we can see who we're picking? Thank you. So I'm going to ask the questions in English first. Javi will ask the questions in Vietnamese. Whoever gets the answer right will get a red envelope. If you've had red envelopes in the past, you'll know there's money inside. If you want to know how much money is inside, you're going to have to get that question right. So who's ready? Quý vị đã sẵn sàng chưa? All right. First question. So remember, English first, then Vietnamese. Who can tell me what food item Vietnam produces in such large quantities that it makes Vietnam one of the top 5 producing countries of this item? Câu hỏi thứ nhất, sản phẩm nông nghiệp nào Việt Nam sản xuất được xếp vào 5 quốc gia đứng đầu thế giới? Oh, don't shout out the answer. We got to pick somebody. Ai giơ tay cao nhất hả Mỹ Linh? Okay. I saw people in the back, their hands. Okay. Ai nói lớn nhất? Dạ xin mời cô. Dạ vâng cô ạ. Dạ sản phẩm gì ạ? Phở. Oh, good answer. Dạ but đây no. là sản xuất nhất top 5 ạ. Top 5 tức là các nước khác cũng phải. So can you yeah, so someone just answer phở. I need to Pho, our soup, you know, the noodles and soup, but not that So one. we have chance for other person. Let me see. Oh, okay. She's very eager, so I'm going to go with her. Oh, wait. Oh, I'm sorry. Yeah. There's someone, a little girl in a pink outfit way in the back. Oh, no. Pink all the way in the back. Sorry.
I see you too. I hear you, but we're going to go with We her will in the have more back. questions, don't worry. Okay. Okay. Coffee. Good try. Good try. All right. Yeah, xin mời cô. Dạ. Yeah, sure. Dạ, Yes. mời bác ạ. Sản phẩm. Gạo. Gạo. Yes. Yeah. Yes. Chính xác ạ. Việt Nam có nền nông nghiệp lúa nước hàng ngàn năm nay và đang đứng trong top 5 các nước sản xuất nhiều gạo nhất trên thế giới. Còn xuất khẩu thì đứng thứ 2. Cảm ơn bác và đây là lì xì cho bác. So the answer is rice. Rice has been grown in Vietnam for thousands of years. Currently, Vietnam is one of the top 5 largest producers of rice in the world, and it's also the second largest exporter of rice in the world. So, you want another question? Dạ, thì như có rất nhiều người còn muốn trả lời. Hỏi luôn đi. All right. So, in what region or area does Vietnam grow most of its rice? What region or area? Thưa quý vị, vùng nào ở Việt Nam mà lúa được trồng nhiều nhất ạ? Vùng nào ở Việt Nam lúa được trồng nhiều nhất? Có rất nhiều người biết vùng nào ạ? All right. How about the person in gray right here? The Okay. person in gray? Dạ, mời anh ạ. Anh mặc áo ghi. Ở đâu ạ? Vùng nào ở Việt Nam Vùng ạ? nào? South. Close but Yeah. not quite. Dạ, chúng tôi muốn tìm câu hỏi chính xác hơn. So he just answer is the south of Vietnam. Okay. Okay. So, okay. I can't. Oh, how about this young gentleman in the black sweatshirt? Miền Tây. Cũng Close but not tên quite. chính xác, phải tên chính xác ạ. Okay, I'll give you a hint. River is in the name. River is in the name. Dạ, nó liên quan đến từ sông ạ. How about this? Okay. Yeah, khán giả này vừa trả lời là đồng bằng sông Cửu Long, có đúng không các quý vị người Việt Nam? Mekong River Delta. Congratulations. All right, so I think we're ready to proceed with the next act, but maybe we'll come back with some questions. Okay, thank you everyone for participating, and thank you for your enthusiasm. Okay, if you haven't guessed yet, our next song is going to be centered around rice. So we'll have more questions later, don't worry. So our next song is centered around rice, and it's actually called Carrying the Rice. This song, written by Yui Pham, reflects on the day-to-day activities of farmers in Vietnam, describing the hard work and labor of the workers in the fields. While the work is strenuous, the workers know their work is important, and they'll do what they need to do to make sure the work is completed. Và bài hát tiếp theo chúng tôi muốn gửi tới quý vị là ca khúc Gánh Lúa của tác giả Phạm Duy, thể hiện đời sống trồng trọt hàng ngày của người dân qua hai giọng ca là Hồng Hạnh và Duy Hải. Xin mời quý vị thưởng thức. Ladies and gentlemen, please welcome our next performers, Hồng Hạnh and Duy Hải. Gánh gánh thóc về, gánh thóc về, gánh thóc về, gánh thóc về, gánh về, gánh về, gánh về, gánh về. Mênh mông sông lúa mênh mông, lúc trời mà giáng đông bóng người thấp thoáng cuối đường thanh vắng, bước đều mà quang gánh nặng vai. Chơi vơi gánh lúa chơi vơi, dân làng mà làng ơi, thóc nhà tôi gánh, thóc bà phơi nắng, đem hai vai sức nuôi toàn dân. Gánh thóc về, gánh thóc về, gánh thóc về, gánh thóc về, gánh về, gánh về, gánh về, gánh về.
Việt quang gánh, môi trầu mà tươi đam cỏ xanh. Rung rinh gánh lúa rung rinh, sức già mà còn nhanh thóc bà phơi nắng, thóc nhà tôi gánh, đem hai vai sức người toàn dân. Gánh thóc về, gánh thóc về, gánh thóc về, gánh thóc về, gánh về, gánh về, gánh về, gánh về. Hạnh ơi, Dạ. em có thấy sáng nay không? Bình minh rất là đẹp và đồng lúa xanh rờn bây giờ đã chuyển sang màu vàng tươi, Dạ em ngút thấy chân trời. Lúa đã chín rồi. Nào bà con ơi, chúng ta cùng đi gặt lúa nào. Dạ mình đi thôi anh. Gánh thóc về, gánh thóc về, gánh thóc về, gánh thóc về, gánh về, gánh về, gánh về, gánh về. Đêm qua trăng mơ sang khắp thôn quê, hỡi chàng mà chàng ơi chàng ơi. Có nàng gánh lúa quyến tròn thương nhớ, thương nàng mà dãi nắng dầm mưa. Đêm qua trăng lên sáng khắp thôn quê, hỡi nàng mà nàng ơi nàng ơi. Sớm ngày mai tới thóc vàng cơm mới, đi nuôi dân gánh một thành thai. Gánh thóc về, gánh thóc về, gánh thóc về, gánh thóc về, gánh về, gánh về, gánh về, gánh về. Gánh thóc về, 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 gánh về, gánh về, gánh về. Xin cảm ơn nghệ sĩ Hồng Hạnh và Duy Hải. Does anyone want another red envelope? Quý vị có muốn lì xì nữa không ạ? Okay, we only have one question this time, all right? So let's start. Remember, English then Vietnamese. Chúng tôi sẽ có một câu hỏi. Okay. Who can tell me what is the population of people living in Vietnam for the time period between 2020 and 2022? I'll give you one hint. It's in the millions. Mỹ Linh ơi, Hà Vi có thể xuống dưới kia ngồi trả lời để nhận lì xì được không? I want to be our audience now. I want to have the red envelope. Thưa quý vị cho biết dân số Việt Nam vào năm 2020 tới 2022 là bao nhiêu ạ? Dân số Việt Nam. So the closest answer is going to win it. I know this one's a little bit hard. Don't take your phones out. All right, in the back. Who said right here? Dạ mời anh. 100, okay. Any other guesses? You need something closer? Anh ta vừa nói là 100 triệu. Nhưng mà chúng tôi cần câu hỏi chính xác hơn nữa ạ. Oh, what is the population of Vietnam currently, anytime between 2020 to 2022? Dân số Việt Nam gần đây nhất. 100 million, oh, I heard over there. 86 million? 96? 96 triệu. Bên kia ạ. 98 triệu ạ. 80? All right. 80 triệu. Cô anh. Okay, so we've gotten a lot of different answers. I'm going to go with the closest one. The gentleman in the back who had 100 million. Yeah. Dạ, dân số Việt Nam đang trong thời gian vừa rồi là 99 triệu người. The correct answer is approximately 99 million, all close to 100 million, but I was trying to see if anyone would be on the dot. So that was our only question for today. So
Of these almost 99 million people, over 85% of Vietnam's population is made up of the Viet ethnic group, which is also known as the Kiên ethnic group. So of the remaining portion of Vietnam's population, at least 12% is made up of over 50 minority ethnic groups. An estimated 7% of these people are indigenous people who live in the highlands of Vietnam. These indigenous people are significantly different from the Vietnamese who occupy the lowlands. Thưa quý vị, trong số 99 triệu người như vậy thì có khoảng 7% là người dân tộc sống bản địa các vùng núi cao nguyên, và có rất nhiều người chúng ta đang ở đây tò mò muốn biết là cái cuộc sống người Tây Nguyên như thế nào, phải không? Chúng tôi xin giới thiệu khúc nhạc Cảm xúc Tây Nguyên. Giai điệu hòa tấu này sẽ được thể hiện được cái bản sắc âm nhạc nghệ thuật của họ. The ethnic groups of Vietnam's highlands have different languages, traditions, clothing, religions, and customs from one another, including music. So our next group will be performing a piece called Highland Emotions, which gives tribute to the artistic and musical identity of those who live in the highlands. Please welcome to the stage Jacqueline Lum on the zither, Vang An Va on the butterfly harp, Jimmy Nakagawa on the drum, Yui Zhang on the bamboo flute, and Christopher Hong Lam on the bamboo percussion. Please give them a round of applause.
Ladies and gentlemen, can we give Yui Dong another round of applause, please? Wasn't that amazing? Cảm ơn nghệ sĩ Duy Trần. Quý vị yên tâm, Duy Trần sẽ quay trở lại trong những chương trình tiếp theo. So our performances up to now have included a lot of traditional Vietnamese genres, instruments, and melodies. But music and the performing arts require creativity, and it's constantly changing and evolving. In the arts, experimentation happens, and the new and the old can be mixed to create something different and original. Qua những màn trình diễn vừa xong thì chúng tôi đã giới thiệu đến quý vị có rất là nhiều thể loại nhạc và các nhạc cụ cổ truyền nữa. Thưa quý vị, âm nhạc và nghệ thuật cũng tiến triển không ngừng, mà có rất nhiều nghệ sĩ đã bỏ công sức tìm tòi sáng tạo để phát triển theo những hướng mới lạ và phong phú hơn, đóng góp vào nền âm nhạc nghệ thuật của chúng ta. Our next group is Vang An Vo's Blood Moon Orchestra, which is a genre-bending musical collective that defies the bounds of Vietnamese traditional music, incorporating both hip-hop and rap and dance. All the members of Blood Moon Orchestra are master musicians and performers with an innate ability to blend very different sounds together, creating surprisingly new and fresh musical dialogues. Blood Moon Orchestra's concerts address social issues, and they critically engage with underserved communities on issues of our time and create a bridge between cultures and generations through traditional music. Thưa quý vị, Mỹ Linh vừa mới chia sẻ là các buổi hòa nhạc của ban nhạc Blood Moon Orchestra sắp trình diễn tới đây đã giải quyết được rất là nhiều những cái vấn đề xã hội, rồi tương tác với các cộng đồng mà chưa được nhắc tới, rồi kết nối các nền văn hóa và thế hệ qua âm nhạc truyền thống. Ban nhạc Blood Moon Orchestra cùng với cô Vân Ánh Võ, họ rất là tài năng, có khả năng gọi là bẩm sinh, hòa trộn các cái âm thanh khác biệt lại với nhau, tạo ra những cái cuộc đối thoại của âm nhạc rất bất ngờ và mới mẻ. Chúng tôi rất là hồi hộp khi mà giới thiệu với quý vị sắp đây. Everyone, please give a big, warm round of applause to the Blood Moon Orchestra.
Thank you very much. Thank you. How are you doing? Okay. Thank you very much. Thank you for coming here today. This is really a coming back show for the Vietnamese Oka Cultural Center. So we're really, really happy, and actually we are so moved to see all of you here today. So we want to give you a big applause because for you coming today to support us. Thank you. Let me give a short introduction to my Blood Moon Orchestra. So this is Jimmy Nakagawa on taiko drum, Joel Devel on marimba lumina. And we will have the next song that very special because this song that I got the inspiration from Maya Angelou, the poem, The Caged Bird Sing. And I work with Cap Choice, that he's an awesome pianist, keyboard player, composer, and also a rapper. So in this song, we want to share with all of you that we choose to live and be free. And this is a land of freedom. We come here as an immigrant, but then we all thrive, and then we just fly to wherever we want to be. So this is Born to Rise. Oh, yes, check 1, 2. Born to rise, born to rise, born to rise. Huh? I was born to rise, born to rise, born to fly.
I was born to fly, I was born to rise. Even through oppression, I'm dignified. Expressions of culture, I amplify. Words of our ancestors prophesize, eyes on the prize. Look to the sky, even through tragedy, I could defy laws of gravity. So above negative energy, poverty, police brutality. In my community, I am light. Strength the spirit, despite all our plights. Stand up for rights, demand equality. Extend a hand to uplift our society. They cannot lock me down, can't hold me down. This is a new day and age. You'll be amazed, the beauty and sound of a soul of a bird even locked in a cage. Con chim bay trong gió nhẹ và nắng vàng dài đôi cánh dài vươn vời cùng gió và mây. Ở bên cuối sông đôi giọt nguyện trong nước buồn thoải mái về cùng buông rơi rơi. Tự do khát khao và hy vọng. No limitation, no hesitation, living my dream, my self-esteem, make me feel wings, anything possible, jump over obstacles, touch constellations, part of a flock that's endured generations, solid as rock, my foundation, my inspiration, I maintain, nothing to lose, so much to gain, mind in the clouds, remove every doubt, take every route with the wind, forget all the pain, living on land that's been occupied, colonized, slavery, modernized, they cannot lock me down, they cannot hold me down, this is a new day and age, you be amazed, beauty and love and the sound of a soul of a bird even locked in a cage. Ở bên kia sông có chú chim bị giam cầm dựng thành sân nhỏ kìm kèm đôi cánh tìm tự do, dù đôi cánh kia đã bị chặt và trói buộc chẳng sao cất được lời ca thiên tha và hy vọng. Whereas our freedom, they never will answer. It can't be defined by the terms of oppressors or privilege allows them to abuse their power. Leave it to them, we will never move forward. Freeing these melodies, harmonies, rhythm, use it to tear down the system. We come together, we prosper. These are my present, the odds, the fears I overcome. Tears of our sorrow, help tomorrow. We will hover to heavens. We can do it together, we coming together. We as our presence, they cannot lock us down, can't hold us down. This is a new day and age. You'll be amazed, the beauty and sound of a soul of a bird even locked in a cage. Ở bên kia sông có chú chim bị giam cầm tranh thân nhỏ kìm kẹp đôi cánh tìm tự do, dù đôi cánh kia đã bị chặt và trói buồn chẳng sao ngăn đường lời ca thiên tha và hy vọng. Tôi sẽ là gió, tôi sẽ là mây, bay đi dưới không trời mơ ước. Tôi sẽ là cánh chim bay dưới bầu trời tự do. Fly to your freedom. Có chìm trong lòng ca, không gì dính được chim cất lời ca khát khao và vẫn mỏi mong ngóng trông về một ngày tự do.
They cannot hold us down. They cannot hold us down. They cannot lock me down. They cannot hold me down. This is a new day and age. You'll be amazed the beauty and love and the sound of a soul. For a bird of a locked in a cage. Calf choice. The next piece that we want to share with you today is a piece that actually I was commissioned by San Jose Jazz Festival earlier of 2021 when the whole community of artists was coming out to the normal life. And so San Jose Jazz Festival chose the best 10 artists in the entire Bay Area to commission new work for their festival. And on stage today with all of you, we actually have 2 artists, which is also Kev Troy also was commissioned another piece to play for the festival. khuyên ta khéo hở hang ra lắm kẻ nhon. Chẳng phải mô mà chẳng phải ta, đầu thì trọng lấp áo không ta,
bà phật gái lưng sáu bảy ba vậy mất sau lưng sáu bảy ba. Khi cảnh khi tiêu khi chúng trẻ giọng hay giọng hay giọng tu lâu có lẽ lên sư cụ nấc nẻo tòa sen đỏ máu mà tu lâu có lẽ lên sư cụ nấc nẻo tòa sen đỏ máu mà. Trời đất sinh ra đã một trời mất làm hai hành hòm khẽ dầm như mọc cửa trơ thuyền miệng luồng gió thông reo vỗ sập sau vỗ sập sập vỗ phập phập vỗ phập phập vỗ phập phập vỗ phập phập vỗ phập phập. Dòng nước hữu tình rời lõm con đường vô hạn tối lom quen ai đéo đá dài thiên tả khéo hở hang ra lắm kẻ nhom khéo hở hang ra lắm kẻ nhom lắm kẻ nhom lắm kẻ nhom lắm kẻ nhom. Chẳng phải ngô mà chẳng phải ta đầu thì trong lớp áo không tả bạn dừng trước mặt năm ba con vải nắp sau lưng sáu bảy ba vải mất sau lưng sáu bảy ba vải nắp sau lưng sáu bảy ba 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 sáu bảy ba. Khi cảnh khi tiêu khi chúng trẻ giọng thì giọng giọng có lẽ lên sư cụ ngất nghèo tòa sen đỏ má tu lâu có lẽ lên sư cụ ngất nghèo tòa sen đỏ má mà đỏ má hai ba đỏ na na na.
Thank you very much. One more time, Blood Moon Orchestra, Jimmy Nakawawa, Kev Joyce, Joy Aldebell, and my name is Vanessa Vo. Thank you. Thank you for the support. Thank you. Thank you so much again to the Blood Moon Orchestra. Thật là một màn trình diễn quá nóng bỏng tuyệt vời quý vị ơi. So for the past 2 years, we've all been part of a collective experience that no one ever imagined we would be a part of. No one has escaped being affected by the pandemic. We have mourned the loss of loved ones, fought and struggled to ensure the safety and health of our friends and families, and battled our own exhaustion, fears, and anxieties. However, people, and especially the Vietnamese people, are strong and resilient. They will use whatever means they have to keep on fighting through the difficult times. In the past couple years, many have used music as a way to cope with hardship and to soothe their minds. Our next act focuses on the healing power of music and its ability to uplift the soul and to alleviate the daily stresses we've all had to manage. Thưa quý vị, nhạc khúc tiếp theo đây sẽ mang lại cho quý vị một cung bậc cảm xúc khác. Bản nhạc tiếp theo lấy cảm hứng từ các hình thức khiêu vũ của phương Tây. Và nhà soạn nhạc có nói rằng, nếu tôi chỉ có thể giữ lại một sáng tác trong số những bản nhạc tôi đã viết, tôi sẽ giữ lại bộ này. Tôi tin rằng cây đàn thụ cầm có thể chữa lành vết thương tâm hồn. Mặc dù sáng tác có nguồn gốc từ châu Âu, nhưng các nhà soạn nhạc đã kết hợp để nói lên cái sức mạnh chữa lành như một cái cách để nâng cao tâm hồn chúng ta khỏi những thử thách chưa từng có mà chúng ta đã phải đối mặt trong đại dịch và những đau thương mất mát của nhân loại trên toàn thế giới. You'll be hearing an instrumental performance of Roberto de Marino's Celtic Suite through the playing of Yui Zhang on the Western concert flute and Gennaro Percoro on the pedal harp. In this piece, you'll see two players of different ancestries brought together by their love and appreciation of music. They'll produce beautiful music expressing their respect for one another's artistic skills and cultural heritage through the harmonious sounds of their instruments. The music they'll be playing is inspired by the Celtic dance forms of the reel, waltz, and jig, and was composed specifically for the Western concert flute and the pedal harp. The composer has stated, if I could keep only one composition among all the music I have written, I would keep this suite. I believe that the harp can heal the wounds of the soul. Thưa quý vị, lúc nãy quý vị đã được thưởng thức sáo trúc của Việt Nam do nhạc sĩ Duy Trần trình diễn. Tiếp theo, Duy Trần sẽ quay trở lại, nhưng lần này anh chơi sáo, một cái loại sáo phương Tây khác nhau. Anh sẽ cùng kết hợp với nghệ sĩ Gennaro Percoro trên đàn thụ cầm và gửi tới quý vị nhạc khúc Celtic Suite được sáng tác bởi Roberto de Marino. I know some of you are very excited for this, so please give a warm round of applause for Yui Zhang and Gennaro Percoro.
Thank you again to Yui Zheng and Gennaro Porcaro. If you found that music as beautiful, healing, and soothing as I did, can we give them one more big round of applause, please? Xin cảm ơn Duy Trần và Gennaro. Thưa quý vị, trước khi tới đây thì Hà Vi có chia sẻ với Mỹ Linh, cũng là một cô giáo, nên những cái thảm họa vừa xảy ra ở đây ở nước Mỹ cũng rất là buồn. Nhưng mà vừa nghe cái âm nhạc của Duy và Gennaro, giống như mình được cảm thấy hồi phục lại, được cảm thấy tâm hồn cũng được được healing một chút. Nên xin cảm ơn tất cả các nghệ sĩ đã đến đây ngày hôm nay, mang lại tới quý vị không chỉ là gọi là về âm nhạc và nghệ thuật của Việt Nam, mà nó giống như là đưa quý vị đến những cái cung bậc cảm xúc như Hà Vi nói đó, lúc thì dữ dội, lúc thì trầm lắng, và cái quan trọng là thể hiện được cái hào khí của người Việt Nam quý vị ạ. Chúng ta đã phải đối mặt với bao nhiêu những khó khăn từ Việt Nam qua đến những cái nơi refugee để trên đường đến đất Mỹ này, mà khó khăn bước tiếp khó khăn, nên chúng ta hãy cùng nắm tay nhau và hãy cùng với nhau tìm hiểu thêm về lịch sử âm nhạc và cùng nhau gọi là gặp nhau ở những cái nơi khán phòng như thế này để có thể hàn gắn và chia sẻ những cái niềm thương với nhau. Nên cảm ơn quý vị đã tới đây. Thank you for your words, Javi. So our theme today was Vietnamese resilience. And in fitting with our theme, the last performance is of the song Hội Trùng Dương, written by Pham Đình Chương. Mr. Pham has written many highly regarded compositions, but this is considered to be one of his best works, if not the best. It's been reported that it took him 4 years to complete this song. The lyrics describe 3 large rivers in Vietnam, one in each of the 3 different regions of the country. The Red River flows through the north, the Perfumed River flows through the central region, and the Mekong River flows through the south. These rivers wind through Vietnam individually, but each eventually ends up flowing into the same ocean. This song was written around the time that Vietnam was divided into 2 countries, North Vietnam and South Vietnam. The composer wanted to use his music to remind the Vietnamese people that even though the country had been divided, it was still one country, one people. And that even the 3 separate rivers in Vietnam all flowed and eventually merged into the same ocean. The song is representative of the Vietnamese people who had to flee and leave their homeland, but in the end, they're all still connected by their Vietnamese heritage and the strength and the resiliency of the Vietnamese people. Thưa quý vị, nhắc tới ca khúc nhạc Hội Trùng Dương thì người Việt chúng ta không còn xa lạ nữa. Nhưng với rất nhiều người nước ngoài hay là thế hệ mới thì có thể họ chưa biết tới. Nên cảm ơn Mỹ Linh và những cái người tổ chức của chương trình đã dày công nghiên cứu tìm tòi và đã đưa lại những cái thông tin cho quý vị. Nếu quý vị muốn đọc thêm có thể dở cái tờ booklet ra, có rất nhiều thông tin trong đó. Và không để quý vị chờ lâu, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu trường ca Hội Trùng Dương sáng tác bởi nhạc sĩ tài ba Pham Đình Chương và thể hiện bởi Asian Improv Nation Special Edition. Please welcome the Asian Improv Nation Special Edition. Trùng dương, trùng dương, trùng dương, trùng dương chốn đây ngàn phương. Có 3 dòng sông buôn xuôi biển Đông nhắc câu chờ mong. Về khơi sóng muôn trùng tới,
nương non buồn vui đây hội trùng dương đời vơi. Sông muôn truyền tới sông xô về khơi như muôn tình mới vươn sức người bừng giữa đời. Chiều nay nước suối dòng đại dương, có em tên sông Hồng dần sông tuôn trên nguồn. Vần vơ nắng quái vương trên phù sa, có những cô thôn bờ xa đón bầy dần đánh cá. Về đây trai gái sống vui một miền, quanh năm anh cuốc em liềm vườn xây ruộng mùa lúa chiêm. Từ thượng du nước trôi về Trung Châu, ấp ôm đồng ruộng sâu thương người áo nâu. Dãi dầu hò hô gối đầu trên lầu cây Việt gì, em nằm tóc sau bát cà dài, thả hồn mơ tới thay bình qua sơn tây. Hò hô nhớ ngày qua dân chung lên đường, đem thịt xương dâng hiến vua phường do vinh quang thống tô sông Hồng. Ngồi vui xuân vinh quang trở về cho non sông, là ngày nào nơi nơi xóa sạch buồn thương, là ngày em mơ duyên người lập công. Hò hô gối đầu trên lầu cai Việt gì, em làn tóc xõa bãi ca dài, thả hồn mơ tới thay bình qua sơn tây. Hò hô nhớ ngày qua dân chúng lên đường, đem thịt sữa gìn giữ non đồng, đem vinh quang thấm tô sông Hồng. Ngày vui xuân vinh quang trở về cho non sông, là ngày nào nơi nơi khát sạch buồn thương, là ngày em mơ duyên người lập công. Miền Trung vòng tiếng, em xin em bé tên là Hương Giang. Đêm đêm của anh trăng vàng mà than, đông thiếu áo, hè thời thiếu ăn. Trời rằng trời hành cơn lụt mỗi năm.
xóm xôn xao đón người chương trình, ngậm ngùi hân hoan tiếng cười đoàn viên. Hò hò ai là qua là thôn vàng, nghe sâu như mùa mưa nặng, cùng em gió dần liền chân chiếu mạnh. Hò hò bao giờ máu xưa hết tung tràng, quê miền Trung thời kiếp tiêu tàn, cho em vang khúc ca nồng nàn. Ngày vui tang đã bên mẹ bồng con sơ sinh, chiều đầu xóm xôn xao đón người chương trình, ngậm ngùi hân hoan tiếng cười đoàn viên. Hô hò đây miền Nam, nước sông dâng cao cá lội ngù ngờ, nước xanh xanh lơ bóng in cây dừa. Về về đây miền Đồng Nai có cừu lắm, cuồng trái dân trời Nam mình sông. Một sáng em ra khơi dính lòng vui cười, và Cần Thơ Long Xuyên lừng hương cao lúa chín. Đời vươn lên thuyền ghé bên, sông no nê dân quê một miền chè. Nắng thương dân đây nắng khô đông lầy, chiều tới hò lơ hò lơ hò là hò lơ. Trẻ bận sao cho dày, ngăn ngang sông Mỹ của ngài gỡ tình thương là nối liền, gặp nhau trên trời biển đông thắm duyên. Hẹn nhau pha hoa sóng lan bốn phương trời, đem tự do tranh đấu bao người, cho quê hương ấm no muôn đời. Giờ đây bao tâm tư rộn ràng như câu thơ, hồi trùng dương tay tay siết chặt cùng hô. Dừng mùa vinh quang qua đời tự do, hò hò chị em là ba miền, nhưng tình thương là nối liền, gặp nhau trên trời biển đông thắm duyên. Hẹn nhau pha hoa sóng lan bốn phương trời, đem tự do tranh đấu bao người, cho quê hương ấm no muôn đời. Giờ đây bao tâm tư rộn ràng như câu thơ, hồi trùng dương tay tay siết chặt cùng hô. Dừng mùa vinh quang qua đời tự do. Trùng dương chốn đây ngàn phương, có ba dòng sông uốn xuôi biển đông, nhắc câu chờ mong về khơi sông muôn truyền tới, nước non buồn vui đây hồi trùng dương đây với sông muôn truyền tới, sông muôn về khơi như muôn tình mới. Phương xứ người phương
Thưa quý vị, chương trình sắp đến hồi kết thúc mà những cái tiếng saxophone da diết vừa rồi làm cho Hà Vi chỉ cảm thấy là đang níu kéo quý vị ở lại, chỉ muốn ở lại thêm một vài tiếng nữa thôi ạ. Thank you again to our last performers of the afternoon for ending our show on such a wonderful note. Before we end the program, we'd like to give a big thank you to all the volunteers who helped organize today's show. We'd also like to express our appreciation and gratitude to the many people working backstage today whom you didn't get a chance to see. Can we give them a round of applause? Xin chân thành cảm ơn tất cả những thiện nguyện viên, những nghệ sĩ đã tham gia chương trình ngày hôm nay. To conclude our show, all our performers will return to the stage and sing one last song together. We also invite you, the audience, to flip through your programs for the lyrics if you'd like to sing along. Our performers will be singing the song A Pilgrim's Journey, written by Lâm Phương in 1957. The song describes a group of people undertaking a journey into the unknown. Their goal is to finally reach a destination where they'll be able to build a new and glorious future. So everyone, please join us in singing. Flip through your programs if you can find the lyrics. If you know the page is on, please shout it out so to help the other audience members. And please stay safe and healthy, and we'll see you all again next year. Để kết thúc chương trình, chúng tôi xin mời tất cả các nghệ sĩ biểu diễn cùng lên sân khấu đồng ca. Chúng tôi cũng xin mời các khán giả hãy mở tờ chương trình booklet. Ở tờ cuối có lời bài hát là Đoàn Người Lữ Thứ của nhạc sĩ Lam Phương để cùng hát với chúng tôi ạ. Chúng tôi xin cảm ơn, chúc quý vị đầy sức khỏe, hạnh phúc và mong quý vị hãy bảo trọng và xin hẹn gặp lại vào lần tới. Chỉ là rừng sâu âm u dưới sương trời khuya, một đoàn tàu đi quanh co giữa đêm trăng đầy. Mình lại gặp nhau đêm nay, chúng ta cùng sum vầy bên nhau, ta hát mãi, hát quên đường xa. Hát lớn lên quý vị ơi! Về khuyên nghe tiếng ca đoàn ta, hòa cùng trời mây bao la sáng tươi mơ màng. Vượt ngàn dặm xa gian nguy, chỉ trai thề tung hoành, ra đi ta chỉ ước một ngày mai huy hoàng. Ôi dừng chân đấy hỡi làn mây đêm thâu lơ lửng về đâu. Nếu quý vị không hát thì mời vỗ tay ạ. Ôi mời quý vị vỗ tay mây thấu trăng miền Bắc giờ đau thương tràn khắp đồng sâu. Rừng ơi trăng sáng lá lướt muôn nơi, mời cô Tô Lạc Hằng, mời cô Hằng lên. Đêm vui tình xuân chan chứa tha thiết muôn nơi, nhưng biết đâu đời là mộng thôi. Một hồi còi vang ngân lên xé tan màn sương, lòng người rừng sâu nôn nao thức giữa đêm trường. Nhìn đoàn người đi mênh mang, biết đâu là bên bờ, đi xây no ấm bác ai, đi xây tự do. Dù đường còn xa bao la, hãy qua đồi cao, biển rộng rừng sâu khi đi thân trai ngày gì. Rồi một ngày mai khi non sông xây nhà thanh bình, chim xanh đua hót đón mừng đoàn ta trở về. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã đến với chúng tôi của ngày hôm nay. Xin chân thành cảm ơn tất cả các nghệ sĩ, các thầy cô giáo, các thiện nguyện viên và Trung tâm Văn hóa Âu Cơ có một chút quà để gửi tới quý vị. Cảm ơn quý vị đã nỗ lực giúp đỡ trong suốt thời gian vừa qua. Mình lại gặp nhau đêm nay, chúng ta cùng sum vầy. Thank you everyone for your help. Hát quên đường xa. Dừng giờ về khuyên nghe tiếng ca đoàn ta, hòa cùng trời mây bao la sáng tươi mơ màng. Vượt ngàn dặm xa gian nguy, chỉ trai thề tung hoành, ra đi ta chỉ ước một ngày mai huy hoàng. Ôi dừng chân đấy hỡi làn mây đêm thâu lơ lửng về đâu. Ôi
mây thấu trăng miền Bắc giờ đau thương tràn khắp đồng sâu. Rừng ơi trăng sáng là lướt muôn nơi, trăng thắm tô thêm nhạc đêm vui. Tình xuân chan chứa tha thiết muôn nơi, nhưng biết đâu đời là mộng thôi. Một hồi còi vang ngân lên sẽ tan màn sương. Lòng người rừng sâu nôn nao thức xưa đêm trường. Nhìn đoàn người đi mênh mang biết đâu là bến bờ. Đi xây no ấm bác ái, đi xây tự do. Dù đường còn xa bao la hãy qua đồi cao. Biển rộng rừng sâu khi đi tân trai ngày gì. Rồi một ngày mai khi non sông xây nhạc thanh bình. Chim xanh đua hót đón mừng đoàn ta trở về. Rồi một ngày mai khi non sông xây nhạc thanh bình. Chim xanh đua hót đón mừng đoàn ta trở về. Rồi một ngày mai khi non sông xây nhạc thanh bình. Chim xanh đua hót đón mừng đoàn ta trở về. Đoàn ta trở về. Thank you everyone. Thank you very much everybody. Yes, see you next year. Thank you.